Chân núi Thánh Đình Sơn. Nơi này có một kẻ xâm nhập, lập tức lên tiêu diệt hắn. Một đạo mệnh lệnh ý thức trong nháy mắt xuất hiện trong đầu Roger Samuel, vị Thánh Đình kỵ sĩ tứ giai kia. Mà lúc này, cuộc chiến giữa Roger Samuel và Thời Cảnh đã đi đến hồi kết. Thời Cảnh ở trước mặt Roger Samuel, thực trang mặc trên người đã xuất hiện vô số vết rạn, toàn bộ người cũng không ngừng thở hổn hển từng ngụm, giữa mày lộ ra vẻ mệt mỏi. Đột nhiên, phốc, một ngụm máu tươi đột nhiên phun ra từ miệng Thời Cảnh. Giây tiếp theo, khí thế vốn không kém gì Roger Samuel, vị Thánh Đình kỵ sĩ tứ giai kia, trong nháy mắt suy yếu. Đại lực hoàn và bạo huyết đan, hai loại đan dược tăng cường thực lực tạm thời này, đã hết thời gian tác dụng. Mà tác dụng phụ của hai loại đan dược này cũng đồng thời xuất hiện. Chỉ thấy Thời Cảnh không chỉ là khí thế suy yếu, thậm chí toàn bộ người cũng trở nên vô cùng suy yếu. Nếu như nói trước đó gã còn có thể dưới sự vây công của một đám kỵ sĩ Thánh Đình tam giai, vừa đánh vừa rút lui, dựa vào võ nghệ tinh xảo và vũ khí thẻ kim ti nhuyễn giáp không bị thương gì, như vậy hiện tại, gã chỉ sợ ngay cả một tên kỵ sĩ Thánh Đình tam giai cũng không đánh lại. Bốn thuộc tính của gã đã từ tiêu chuẩn của người chơi cấp A hạ xuống mức thấp nhất của người chơi cấp B. Cảm nhận được sự suy yếu của cơ thể, sắc mặt Thời Cảnh có chút khó coi. Trước đó ở trạng thái đỉnh phong, gã đều không đối phó được Thánh Đình kỵ sĩ tứ giai trước mắt, hiện tại sợ là trực tiếp sẽ bị đối phương miểu sát. Gã ngược lại không có ý sợ hãi, dù sao đây không phải là tử vong thật sự, hơn nữa cho dù là tử vong thật sự, chỉ cần chết có ý nghĩa, gã cũng sẽ không hối hận. Gã quan tâm là những gì mình làm, rốt cuộc có ý nghĩa hay không. Tô Lăng rốt cuộc có đi Thánh Đình thần điện, giúp gã hỏi thăm hai vấn đề kia hay không. Tâm niệm vừa động, Thời Cảnh phun ra một ngụm trọc khí, chờ đợi kết cục tử vong. Trạng thái hư nhược hiện tại của gã, đừng nói đuổi kịp tốc độ của Thánh Đình kỵ sĩ tứ giai trước mắt, sợ là động tác vung kiếm của đối phương gã cũng không thể thấy rõ, chứ đừng nói là tránh né. Tuy nhiên, ngay khi gã chuẩn bị nghênh đón tử vong, chỉ thấy Thánh Đình kỵ sĩ tứ giai trước mắt đột nhiên không động thủ nữa, thân thể khổng lồ mặc khôi giáp màu đen, bỗng nhiên hướng về phía Thánh Đình Sơn, hai chân gập cong, giống như đang tụ lực nhảy. Thấy cảnh này, Thời Cảnh đầu tiên là khẽ giật mình, sau đó nhướng mày, hai mắt bỗng nhiên trở nên sắc bén. Động tác này của đối phương là chuẩn bị dùng lực lượng nhục thể cường đại nhảy trở về Thánh Đình Sơn. Đối phương tại sao phải làm như vậy? Gã hiện tại đã là nỏ mạnh hết đà, đối phương tùy ý một hai kích liền có thể chém giết gã, nhưng lại không làm như vậy, mà là vô cùng lo lắng chuẩn bị quay trở về. Điều này nhất định là bởi vì trên núi xuất hiện tình huống phi thường khẩn cấp. Kết hợp với việc đối phương bảo vệ đỉnh núi Thánh Đình thần điện lâu dài, cơ bản có thể suy đoán ra, khẳng định là bên phía Thánh Đình thần điện xuất hiện tình huống khẩn cấp. Mà cục diện bây giờ, tình huống như thế nào mới được xem là tình huống khẩn cấp? Tự nhiên là có người xâm nhập Thánh Đình thần điện. Toàn bộ Thánh Đình Sơn trước mắt được coi là kẻ xâm nhập, ngoại trừ gã ra chỉ có một người, Tô Lăng. Cho dù Thánh Đình kỵ sĩ tứ giai trước mắt hiện tại đang ở chân núi, Thời Cảnh không biết đối phương làm thế nào thu được tình hình trên đỉnh núi, nhưng nghĩ tới đây là một thế giới có lực lượng thần bí, đối phương ở chân núi biết được tình hình trên đỉnh núi dường như cũng không có gì lạ. Trong nháy mắt, sau khi Thời Cảnh phân tích suy luận ra kết luận này, gã cũng đồng thời có quyết định. Gã không thể cứ như vậy bỏ mặc Thánh Đình kỵ sĩ tứ giai trước mắt này quay trở về. Cho dù hiện tại gã đã là phi thường suy yếu, nhưng có thể ngăn cản đối phương một khắc liền coi như một khắc. Bởi vì đôi khi, một khoảnh khắc thời gian liền có thể quyết định kết quả của toàn bộ chiến cuộc. Thời Cảnh mặc dù không biết tình hình trên đỉnh núi, nhưng gã vẫn muốn làm tròn trách nhiệm cuối cùng. Nghĩ đến đây, Thời Cảnh suy yếu liền dùng chân hất tung cây thương lớn đang cắm trên mặt đất, dùng để chống đỡ thân thể mệt mỏi của gã. Chỉ nghe vút một tiếng, cây thương lớn trong tay xoay nửa vòng, sau đó bị gã nắm lấy ở giữa cán thương. Giây tiếp theo, gã dồn toàn bộ lực lượng, đột nhiên ném mạnh về phía trước mặt Roger Samuel, vị Thánh Đình kỵ sĩ tứ giai kia. Vút, một tiếng xé gió sắc nhọn vang lên. Cây thương bay ra, bắn nhanh về phía trước mặt Roger Samuel một khoảng cách. Đúng lúc này, Roger Samuel, vị Thánh Đình kỵ sĩ tứ giai kia gập cong hai chân, vừa mới chuẩn bị bộc phát ra lực lượng kinh khủng, nhảy về phía Thánh Đình. Cây thương này của Thời Cảnh ném mạnh đến, vừa vặn bắn nhanh qua trước mặt Roger Samuel, chặn ở phía trước đối phương. Điều này lập tức khiến cho thân hình Roger Samuel vốn chuẩn bị bộc phát lực lượng, bỗng nhiên trì trệ, không thể không dừng lại thu lực. Dựa vào ánh mắt và tính toán tinh chuẩn, Thời Cảnh với thân thể suy yếu đã thành công ngăn cản thân hình Roger Samuel chuẩn bị phát lực nhảy về Thánh Đình Sơn, trì hoãn đối phương trong nháy mắt. Thấy cảnh này, Thời Cảnh rốt cục vui mừng cười. Mà theo nụ cười trên mặt gã, là Roger Samuel vung ra một kiếm đầy uy lực. Vút, nương theo tiếng xé gió sắc nhọn chói tai. Lượng lớn kiếm phong màu trắng trong nháy mắt bao phủ Thời Cảnh. Người chơi Thời Cảnh bị người chơi Tô Lăng loại khỏi cuộc chơi. Một đoạn thông tin loại bỏ xuất hiện trong tầm mắt của những người chơi còn lại. Thời Cảnh, vị người chơi cấp A này đã bị loại khỏi cuộc chơi. Mà từ quan hệ nhân quả mà nói, gã đúng là bị Tô Lăng loại bỏ. Là Tô Lăng hô một tiếng kia, khiến cho hành tung của gã bại lộ, cuối cùng bị một đám kỵ sĩ Thánh Đình tam giai vây công, sau đó dẫn tới Thánh Đình kỵ sĩ tứ giai Roger Samuel. Sau khi chém giết Thời Cảnh bằng một kiếm, Roger Samuel liền không còn để ý tới Thời Cảnh nữa,
Hai chân tụ lực, oanh một tiếng, bộc phát ra lực lượng kinh khủng, dẫm nát mặt đất thành một cái hố sâu hình mạng nhện, toàn bộ người mượn lực nhảy lên cao mấy chục mét, nhanh chóng hướng về đỉnh Thánh Đình Sơn mà đi. Rốt cuộc chết rồi. Tô Lăng nhìn thông tin loại bỏ xuất hiện trong tầm mắt, trên mặt không có biến hóa lớn về thần sắc. Vào thời khắc đối phương quyết định ngăn chặn Roger Samuel, vị Thánh Đình kỵ sĩ tứ giai kia, đây đã là kết quả tất nhiên. Đồng thời, trong đầu hắn cũng nổi lên thông tin phản hồi của bản thân toàn chi, cho hắn biết Roger Samuel đang chạy về phía đỉnh núi với tốc độ cao nhất. Nhưng hắn, sau khi tăng cường thuộc tính, tự nhiên không sợ hãi. Bất quá, nguyên nhân Roger Samuel chạy với tốc độ cao nhất lại là do Chu Chiếu ra lệnh bằng ý thức, điều này khiến Tô Lăng có chút kinh ngạc. Ra lệnh bằng ý thức, từ đỉnh núi đến chân núi, khoảng cách xa như vậy, có chút hương vị của mặt thần bí. Hắn cứ như vậy đứng ở trước cổng chính của Thánh Đình Thần Điện, tiếp tục xem xét thông tin kinh nghiệm sống chi tiết của Chu Chiếu. Trước đây, hắn đã xem hết cả cuộc đời của Chu Chiếu với tư cách là sinh mệnh thể 3 chiều. Giống như hắn suy nghĩ, đối phương đúng là đến từ thế giới hiện thực 3 chiều, đồng thời không giống với kiếp trước và kiếp này của hắn, nhưng lại là thế giới hiện thực 3 chiều tương tự ở mức độ cao. Mà cả cuộc đời của hắn với tư cách là sinh mệnh thể 3 chiều, kỳ thật cũng không có gì đáng nói. Xuất thân bình thường, thiên phú bình thường, từng bước học xong tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông, sau đó thi đỗ một trường đại học bình thường. Sau khi tốt nghiệp tìm một công việc lương thấp, tăng ca nhiều, mơ màng nghiêm túc sống đến gần 30 tuổi, vẫn không có xe không có nhà, tiền tiết kiệm không đủ tiền đặt cọc. Mà tất cả chuyển hướng đều bắt nguồn từ một vụ tai nạn xe cộ. Sau khi Chu Chiếu tỉnh lại, phát hiện mình đi tới một thế giới phi thường lạc hậu, những người ở đây sống trong chế độ nô lệ, sức sản xuất thiếu nghiêm trọng, thường xuyên xảy ra việc chết đói. Mà Chu Chiếu xấu hổ phát hiện, thân phận của mình ở thế giới này lại là một tên nô lệ. Còn chưa kịp hắn cẩn thận suy nghĩ, liền bị giám sát trong trang viên của chủ nô quất mấy roi, đau đến mức hắn lăn lộn trên mặt đất, kết quả đối phương lại quất càng hung dữ hơn. Không chịu được loại ủy khuất này, hắn lập tức phản kháng, cuối cùng bị nhóm giám sát xung quanh cùng nhau chế ngự, chặt đứt một ngón tay của hắn. Khoảnh khắc đó, hắn mới hiểu được, mình đã xuyên qua đến một thế giới tàn khốc như thế nào. Xuyên qua à? Tô Lăng nhìn đến đây, khẽ cau mày. Đối phương lại là xuyên qua tới thế giới này. Nhưng ngẫm lại, mình cũng là người xuyên không, chỉ là đồng nhân không đồng mệnh, đối phương quả thực thảm hơn một chút. Hắn tiếp tục xem. Chu Chiếu bị gãy mất một ngón tay, được băng bó đơn giản xong, liền bị kéo vào trong đất làm việc lần nữa, nếm mùi đau khổ, hắn không dám phản kháng nữa, lựa chọn trung thực làm việc. Tuy nhiên, bởi vì bị thương, lại thêm không quen làm việc, hắn không ngừng bị giám sát dùng roi ra quất. Giám sát ở đây căn bản không quan tâm hắn có bị thương hay không, chỉ cần động tác chậm hoặc là tiến độ làm việc chậm hơn những người khác, liền sẽ dùng roi quất hắn. Ngày hôm đó kết thúc, trên người Chu Chiếu không có một chỗ da thịt hoàn hảo, toàn thân đều là vết roi. Mà đến tối, hắn càng bởi vì bị thương, tranh giành cơm tối không lại những nô lệ khác, dẫn đến không có đồ ăn. Bất quá, đồ ăn cho nô lệ ở đây, sau khi hắn nhìn qua, cũng thực sự không thể nuốt xuống, hắn cảm thấy lợn ở kiếp trước ăn còn tốt hơn thứ này. Đến tối, sau khi tất cả mọi người đã ngủ, Chu Chiếu bắt đầu chạy trốn. Chu Chiếu không có kế hoạch chạy trốn, cuối cùng vẫn kinh động đến chủ nô, trong rừng rậm tối đen như mực, ánh lửa và tiếng chó săn sủa inh ỏi không ngừng đến gần phía sau, khiến hắn hoảng hốt chạy loạn. Không cẩn thận, Chu Chiếu trượt chân, ngã vào một sơn động. Sau một phen trời đất quay cuồng, Chu Chiếu ngất đi, khi tỉnh lại, hắn phát hiện mình đi tới một tòa miếu thờ không biết đã bị chôn vùi trong lòng đất bao nhiêu năm. Trong miếu chỉ có một pho tượng đá đứng sừng sững, mà trên pho tượng đá lại có một chiếc mặt nạ dường như làm bằng vàng. Chu Chiếu bị chiếc mặt nạ vàng này hấp dẫn, không nhịn được gỡ chiếc mặt nạ vàng này xuống từ trên pho tượng đá, đeo lên mặt mình. Cũng ngay khi đeo lên, một sự minh ngộ phúc trí tâm linh xuất hiện trong đầu hắn. Chiếc mặt nạ vàng được gọi là thần ngôn, sau khi đeo chiếc mặt nạ này, những lời nói ra đều sẽ trở thành quy tắc của thế giới này. Nhìn đến đây, Tô Lăng bỗng nhiên nhướng mày. Hắn, người đã từng thu được tác giả chi bút trong thế giới quỷ bí võ đạo trước đây, trong nháy mắt hiểu rõ chiếc mặt nạ vàng được gọi là thần ngôn này là thứ gì. Mà đúng lúc này, oanh, nương theo một tiếng vang lớn, dưới ánh trăng, một bóng hình to lớn bỗng nhiên bay vọt lên, nhảy từ dưới núi lên đỉnh núi. Thánh Đình kỵ sĩ tứ giai, Roger Samuel đã đến. Chiếc mặt nạ này chính là khởi nguyên duy khí của thế giới này, sau khi đeo lên, lời nói ra sẽ trở thành quy tắc của thế giới này, thú vị đấy. Khi nhìn đến thông tin kinh nghiệm sống chi tiết của Chu Chiếu, nhắc đến chiếc mặt nạ vàng thần ngôn này, Tô Lăng lập tức đánh giá ra, chiếc mặt nạ vàng này chính là khởi nguyên duy khí của thế giới này. Đồng thời, hắn cũng hiểu rõ, quy tắc cấm kỵ ở từng tòa thành thị trong thế giới này là từ đâu mà có. Hắn tiếp tục xem xét thông tin nhân sinh của Chu Chiếu, quả nhiên, dựa vào chiếc mặt nạ thần ngôn này, Chu Chiếu đã dễ dàng giải quyết đám truy binh của chủ nô, cũng bắt đầu dẫn dắt các nô lệ khởi xướng phản kháng cách mạng. Bất quá, nô lệ thậm chí đám chủ nô trên vùng đất này đều chưa khai hóa, không biết chữ cũng không có tri thức, thậm chí rất nhiều đạo lý lợi và hại đơn giản cũng không hiểu. Cuối cùng, Chu Chiếu chỉ có thể lựa chọn hình thức tôn giáo để tập hợp những nô lệ này. Trước dùng thần ngôn bày ra thần tích để mê hoặc những nô lệ này, sau đó lấy thân phận người đại diện nhân gian của thần linh,
bắt đầu tập hợp các nô lệ trong thế giới này, hình thành tôn giáo, lật đổ chế độ nô lệ. Về sau, chính là như những gì Tô Lăng đã thấy trong cuốn sách Thánh Quang Ký Lục ở thư viện Thánh Bảo của thành Kempasi, quá trình một đường lật đổ chế độ nô lệ, thành lập thánh đình. Đương nhiên, trong đó rất nhiều sự kiện vẫn có sự khác biệt so với những gì được miêu tả trong sách, nhưng đại thể phương hướng không có chênh lệch quá lớn. Tô Lăng vừa xem thông tin kinh nghiệm sống chi tiết của Chu Chiếu trong đầu, vừa chậm rãi quay người, đối mặt với Roger Samuel, thánh đình kỵ sĩ tứ giai đã nhảy từ dưới núi lên. Không có bất kỳ lời nói nào, sau khi Roger Samuel đáp xuống đất, thanh kiếm bản rộng màu đen to lớn trong tay hắn gọn gàng mà linh hoạt vung chém về phía Tô Lăng. Vút, nương theo tiếng xé gió sắc nhọn chói tai, lượng lớn kiếm phong khí lưu màu trắng sắc bén tùy theo xuất hiện, cuốn về phía Tô Lăng đang đứng ở cửa ra vào thánh đình thần điện. Mà đối mặt với kiếm phong khiến thời cảnh chật vật chạy trốn, Tô Lăng không tránh không né, chỉ chậm rãi nâng tay phải lên, sau đó tung ra một quyền, bành, một tiếng nổ vang lên. Một lượng lớn khí lưu màu trắng tương tự, bỗng nhiên theo nắm đấm của hắn xuất hiện, hóa thành cuồng phong, quét về phía kiếm phong mà Roger Samuel chém ra. Hai luồng khí lưu màu trắng va chạm vào nhau trong nháy mắt. Oanh, một tiếng nổ phảng phất như lốc xoáy bạo phát. Hai luồng khí lưu màu trắng thổi tan lẫn nhau, hóa thành từng trận gió mạnh không còn sắc bén, tản ra bốn phía. Một màn này khiến cho giáo hoàng đời thứ tư đang chú ý tình hình bên ngoài thần điện bằng ý thức, lập tức chấn động trong lòng. Sau 15 phút, liền thấy hắn ở trong cung điện, phía sau chiếc mặt nạ không ngừng truyền ra từng câu mệnh lệnh cấm. Nơi đây không thể nói dối, nơi đây không thể chửi bậy, nơi đây không thể tự đại. Từng điều lệnh cấm từ miệng hắn phát ra, hình thành quy tắc, bao phủ thánh đình thần điện. Sau khi phát hiện Tô Lăng lại có thực lực chống lại Roger Samuel, vị thánh đình kỵ sĩ tứ giai mạnh nhất của thánh đình, vị giáo hoàng này lập tức khiến cho thánh đình thần điện, nơi hắn ở, bao phủ đầy quy tắc cấm kỵ. Tuy nhiên, mỗi khi hắn nói ra một điều quy tắc cấm kỵ, lại đều bị năng lực bản thân toàn chi của Tô Lăng phản hồi rõ ràng trong đầu trước tiên. Nhìn từng điều quy tắc cấm kỵ không ngừng phản hồi trong đầu, phản ứng đầu tiên của Tô Lăng không phải là quá nhiều trói buộc, mà là vị giáo hoàng này đã luống cuống. Đối phương khi nhìn thấy hắn có thể đối kháng với Roger Samuel, vị thánh đình kỵ sĩ tứ giai này, lập tức bố trí nhiều quy tắc cấm kỵ như vậy trong thánh đình thần điện, hiển nhiên là cực kỳ không tự tin vào thực lực bản thân. Mặt khác, từ điểm này cũng có thể thấy được, chiếc mặt nạ thần ngôn này, hiển nhiên cũng giống như khởi nguyên duy khí tác giả chi bút trong thế giới quỷ bí võ đạo, có quy tắc ràng buộc tương ứng, không phải là tùy ý nói lung tung liền có thể có hiệu lực, sau đó biến thành quy tắc của thế giới. Chắc hẳn cũng phải tuân theo tính nghiêm ngặt, tính logic, tính quy luật của thế giới này. Ý nghĩ này thoáng qua trong lòng, đồng thời, thân hình Tô Lăng vút một tiếng, hóa thành một đạo tàn ảnh, rời khỏi vị trí ban đầu. Cũng ngay sau khi hắn rời khỏi vị trí ban đầu một giây, thân hình Roger Samuel, vị thánh đình kỵ sĩ tứ giai kia bỗng nhiên xuất hiện ở đó. Thanh kiếm bản rộng màu đen to lớn trong tay hóa thành một bóng hình, đột ngột chém ngang vị trí Tô Lăng vừa đứng. Vút, lại là một mảng lớn khí lưu màu trắng kiếm phong xuất hiện. Sau lần giao thủ đầu tiên, phát hiện Tô Lăng lại có thể đánh ra quyền phong hóa giải kiếm phong của mình, Roger Samuel lựa chọn cận chiến. 16 điểm thuộc tính nhanh nhẹn của hắn, trong nháy mắt áp sát đến vị trí Tô Lăng vừa đứng. Nhưng Tô Lăng lại với 20 điểm thuộc tính nhanh nhẹn cao hơn, lách mình né tránh với tốc độ còn nhanh hơn. Bất quá, Tô Lăng tuy lách mình tránh được một kiếm cận thân của Roger Samuel, nhưng kiếm phong do một kiếm này chém ra lại bao phủ lấy hắn. Giây tiếp theo, những kiếm phong này liền cắt vỡ quần áo trên người hắn thành từng đường, sau đó cắt vào làn da dưới lớp quần áo của hắn. Tuy nhiên, điều khiến người ta kinh dị là, những kiếm phong này cắt vào làn da dưới lớp quần áo của Tô Lăng, vậy mà không tạo ra chút tổn thương nào, chỉ lưu lại từng vệt trắng, nhưng rất nhanh liền khôi phục nguyên trạng. Lần này, ngay cả Roger Samuel mặc một thân khôi giáp màu đen cũng không khỏi khựng lại, chấn kinh vì hiện tượng này. Tại sao có thể có làn da của con người có thể chống đỡ được tổn thương sắc bén như vậy? Chẳng phải là nói, người bình thường, không, thậm chí là kỵ sĩ thánh đình nhất nhị giai cầm vũ khí dùng toàn lực cũng khó có thể gây tổn thương cho người này. Roger Samuel, người chưa từng gặp qua loại tình huống này, có chút choáng váng. Mà ngay khi Roger Samuel choáng váng, Tô Lăng ở trong kiếm phong màu trắng, vung tay lên, lập tức tạo ra một mảng lớn khí lưu màu trắng, thổi tan kiếm phong. Sau đó, hắn lẩm bẩm như có điều suy nghĩ, thuế biến sau khi thể lực đột phá 10 điểm, dường như là tăng cường khả năng hồi phục. Không sai, hắn vừa rồi chính là cố ý dùng công kích của Roger Samuel để kiểm tra xem thuế biến sau khi chỉ số thể lực đột phá 10 điểm rốt cuộc là gì. Biết rõ thực lực của Roger Samuel, hắn tự nhiên muốn tận dụng đối phương một chút. Mà kết quả, quả thật đã bị hắn kiểm tra ra. Sau khi thuộc tính lực lượng từ hơn 10 điểm tăng vọt đến hơn 20 điểm, lớp da thịt bên ngoài thân hắn cũng tăng cường không ít. Độ sắc bén của kiếm phong do Roger Samuel chém ra có thể khiến cho người chơi cấp A như thời cảnh chật vật như vậy, có thể thấy được uy lực của nó. Nhưng sau khi chém lên người hắn, lại chỉ tạo thành một vệt trắng. Sau đó, vệt trắng này còn hồi phục trong nháy mắt dưới sức hồi phục sau khi thuế biến do thuộc tính thể lực đột phá 10 điểm. Đây chính là thực lực nhục thân hiện tại của Tô Lăng. Đi. Sau khi kiểm tra xong biến hóa do thể lực lột xác, Tô Lăng dừng lại việc xem xét thông tin kinh nghiệm sống chi tiết của Chu Chiếu.
Vị giáo hoàng thay đổi thân phận liên tục này, chuyên chú nhìn về phía Roger Samuel, vị thánh đỉnh kỵ sĩ tứ giai này. Vút, nương theo một tiếng di động với tốc độ cao. 20 điểm thuộc tính nhanh nhẹn của Tô Lăng bỗng nhiên bộc phát. Toàn bộ người hắn hóa thành một bóng hình nhanh, trong nháy mắt lao đến trước mặt Roger Samuel, đồng thời một quyền mang theo tiếng nổ lớn bành, ầm vang đánh về phía Roger Samuel. Roger Samuel cũng phản ứng cấp tốc, trong nháy mắt liền quét ngang thanh kiếm bản rộng màu đen to lớn trong tay, chặn trước nắm đấm đang đánh tới của Tô Lăng. Cho dù thuộc tính nhanh nhẹn của Tô Lăng cao tới 20 điểm, Roger Samuel chỉ có khoảng 16 điểm, nhưng Tô Lăng cần di chuyển thân hình, lại ra quyền, mà Roger Samuel chỉ cần giơ tay đón đỡ. Bởi vậy, tốc độ của hai người gần như là ngang nhau. Động tác giơ kiếm đón đỡ của Roger Samuel, chặn đứng chính xác nắm đấm đột nhiên đánh tới của Tô Lăng. Đông, một tiếng chuông đồng vang lên đột ngột. 20 điểm thuộc tính lực lượng của Tô Lăng so với thuộc tính lực lượng khoảng 16 điểm của Roger Samuel mạnh hơn rất nhiều. Một quyền này trực tiếp đánh cho thân hình to lớn của Roger Samuel trượt ngược ra khoảng 10 mét, hai chân trực tiếp cày ra hai đường rãnh trên mặt đất. Tuy nhiên, đây mới chỉ là bắt đầu. Thân hình trượt ngược của Roger Samuel vừa mới dừng lại, Tô Lăng liền gập cong hai chân, bay lượn mà đến, lại là một quyền, đánh thẳng vào phần bụng của Roger Samuel. Hình thể của hai người lúc này chênh lệch có chút lớn, Roger Samuel cao gần 3 mét, mặc một thân khôi giáp màu đen, cao lớn uy mãnh, Tô Lăng cao chưa đến 2 mét, thấp hơn một đoạn, vị trí đấm thẳng chỉ có thể đánh vào ngực bụng của Roger Samuel. Nhưng chính là như vậy, Roger Samuel lại hoàn toàn không chống đỡ được 20 điểm thuộc tính lực lượng của Tô Lăng. Khi nhìn thấy Tô Lăng lại tung một quyền đánh tới, thân hình vừa mới dừng lại của Roger Samuel không thể không lần nữa giơ thanh kiếm bản rộng màu đen to lớn trong tay lên, chắn trước người. Đông, lại là một tiếng chuông đồng vang lên. Roger Samuel lại bị đánh cho trượt ngược ra. Bất quá, lần này, Roger Samuel không lựa chọn chống đỡ, mà là để hai chân rời khỏi mặt đất, để toàn bộ thân hình bay ngược ra ngoài. Muốn mượn lực đánh của Tô Lăng để kéo ra khoảng cách giữa hai bên, tránh bất lợi khi giao phong lần này. Trải qua 2 lần chống đỡ mạnh mẽ, Roger Samuel, vị thánh đỉnh kỵ sĩ tứ giai này cũng thăm dò ra phạm vi lực lượng của Tô Lăng. Cao hơn một đoạn, nhưng chênh lệch cũng không đến mức nghiền ép. Bởi vậy, Roger Samuel chuẩn bị kéo dài khoảng cách, sau đó điều chỉnh lại phương thức chiến đấu. Tuy nhiên, bản thân Roger Samuel lại không biết Tô Lăng đang chờ đợi cơ hội này. Khi Roger Samuel để hai chân rời khỏi mặt đất, thân hình bay ngược ra ngoài, Tô Lăng đột nhiên thi triển ra thiên địa hợp nhất. Oanh, một luồng khí tức khủng bố ầm vang bộc phát từ trên người hắn. Thuộc tính lực lượng hơn 20 điểm, trong nháy mắt lại tăng vọt 1.5 lần, trực tiếp đột phá đại quan 30. Hình thể của Tô Lăng trong nháy mắt từ chưa đến 2 mét lên đến hơn 3 mét. Cơ bắp trên người hắn càng bành trướng to lên trong nháy mắt, gân xanh bên ngoài thân như rết bò đầy toàn thân, toàn bộ người dữ tợn lại đáng sợ. Ngay sau đó, hai chân Tô Lăng đột nhiên gập cong, 30 điểm thuộc tính lực lượng ầm vang bộc phát, tốc độ của toàn bộ người hắn lại tăng vọt. Xoẹt một tiếng, phảng phất như dịch chuyển tức thời, thân hình Tô Lăng xuất hiện ở phía trước thân hình đang bay ngược của Roger Samuel, tạo ra một luồng gió lớn. Roger Samuel đang bay ngược giữa không trung, hoàn toàn không ngờ Tô Lăng lại còn có thể bộc phát ra lực lượng và tốc độ kinh khủng như vậy. Roger Samuel ở giữa không trung, muốn thay đổi thân hình, lại không kịp, chỉ có thể trơ mắt nhìn mình bay về phía Tô Lăng đang cười gằn chờ đợi. Phanh, một tiếng trầm đục to lớn bỗng nhiên vang vọng đỉnh núi. Sau khi thân hình Roger Samuel bay ngược tới, Tô Lăng trực tiếp nắm hai tay thành chùy, một cú đấm móc, hung hăng nện Roger Samuel xuống đất. Oanh, một tiếng vang lớn, bụi đất tung bay. Roger Samuel bị nện xuống đất, trực tiếp nện ra một cái hố sâu hình tròn nứt nẻ. Sau đó, nghênh đón Roger Samuel là Tô Lăng đứng ở vị trí đầu, tung ra những nắm đấm như mưa to gió lớn về phía hắn trên mặt đất. Phanh, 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 phanh. Dưới 30 điểm thuộc tính lực lượng kinh khủng, theo từng tiếng trầm đục to lớn, bộ khôi giáp màu đen mà Roger Samuel mặc trên người không ngừng biến dạng, từ ban đầu còn giãy giụa phản kháng kịch liệt, muốn đứng dậy, dần dần bị loạn quyền đánh cho hai tay chậm rãi buông thõng bất lực, cho đến khi máu chảy ra từ bộ khôi giáp màu đen đã biến dạng nghiêm trọng, không còn tiếng động. Thánh đỉnh kỵ sĩ tứ giai duy nhất của thánh đỉnh vẫn lạc bỏ mình. Mà một màn này cũng bị giáo hoàng trong thánh đỉnh thần điện, người đang quan chiến toàn bộ quá trình bằng ý thức, nhìn thấy. Khi thấy thánh đỉnh kỵ sĩ tứ giai duy nhất của toàn thánh đỉnh, chiến tử, lại còn chết dưới nhục thân lực lượng kinh khủng như vậy của Tô Lăng, phía sau chiếc mặt nạ vàng lập tức truyền ra âm thanh kinh dị không thể tưởng tượng nổi. Sao có thể như vậy, nhục thân lực lượng kinh khủng như vậy, không đủ trí tuệ khống chế, nhục thân lực lượng cường đại như vậy hẳn là sẽ mất khống chế mới đúng, hắn sao có thể không mất khống chế. Sau một hồi tự lẩm bẩm, người khoác thánh bào giáo hoàng, đeo mặt nạ hoàng kim, đứng tại chỗ trầm tư một lát, cất bước đi ra ngoài thánh đỉnh thần điện. Ngươi bị khống chế đã già rồi, mặc dù không biết ngươi có tâm tình như thế nào, nhưng đánh chết ngươi cũng coi như đưa ngươi giải thoát. Tô Lăng chậm rãi ngồi dậy, nhìn bộ khôi giáp màu đen bị đánh đến biến dạng nghiêm trọng dưới thân, còn có lượng lớn máu chảy ra từ dưới khôi giáp, nhàn nhạt nói. Sau đó, Tô Lăng liền giải trừ trạng thái thiên địa hợp nhất, khôi phục hình thể bình thường. Sau đó vừa đi về phía thánh đỉnh thần điện,
vừa xem xét lại thông tin kinh nghiệm sống chi tiết liên quan đến Chu Chiếu trong đầu. Vừa rồi, hắn đã thấy đối phương dẫn dắt các nô lệ trong thế giới này, lật đổ chế độ nô lệ, thành lập thánh đình, bản thân cũng trở thành giáo hoàng đời thứ nhất. Từ đoạn thông tin kinh nghiệm sống này mà xem, kỳ thật Chu Chiếu này cũng không tệ. Có tam quan coi như chính trực, tất cả những gì làm ra sau khi xuyên qua đến thế giới này, cơ bản cũng là vì mang đến cuộc sống tốt hơn cho những nô lệ ở đây. Nhưng sau đó tại sao đối phương lại lựa chọn không ngừng thay đổi thân phận khi làm giáo hoàng để sống sót, đồng thời đặt ra nhiều quy tắc cấm kỵ nhìn như tốt đẹp, nhưng kỳ thật lại cứng nhắc trong các thành thị của thế giới này, khiến cho rất nhiều người thà đi ra ngoài hoang dã làm cường đạo cũng không ở lại trong thành thị. Điểm này, Tô Lăng vẫn còn có chút hiếu kỳ. Đồng thời, hắn cũng muốn từ thông tin kinh nghiệm sống của đối phương, xem có thể nhìn trộm được bí mật về vĩ độ và tiến hóa sinh mệnh mà thời cảnh quan tâm hay không. Đương nhiên, hắn kỳ thật không ôm hy vọng gì về điều này. Sau khi biết Chu Chiếu là người xuyên qua từ thế giới hiện thực đến đây, Tô Lăng cũng không cho rằng đối phương có thể biết những điều này. Đối phương có thể khống chế sấm sét trong thế giới này, bất quá là dựa vào thần ngôn, khởi nguyên duy khí này mà thôi. Bất quá, nghĩ thì nghĩ như vậy, cụ thể vẫn là phải xem mới biết được. Nghĩ đến đây, Tô Lăng không nghĩ nhiều nữa, chuyên tâm xem xét thông tin kinh nghiệm sống chi tiết của Chu Chiếu. Sau đó, hắn phát hiện nguyên nhân tính tình của đối phương thay đổi lớn vào cuối thời kỳ đảm nhiệm giáo hoàng đời thứ nhất. Vì lật đổ chế độ nô lệ, Chu Chiếu đã dùng mặt nạ thần ngôn tạo ra hệ thống trái cây, để những tín đồ nô lệ mà hắn tập hợp thu được lực lượng siêu phàm, dùng cho việc phản kháng đám chủ nô đã liên hợp lại. Bản thân hắn cũng là người mở đường cho hệ thống trái cây, dùng trái cây cường hóa ra thể phách phi thường cường đại. Rốt cục, tốn thời gian mười mấy năm, chế độ nô lệ trên vùng đất này đã bị hắn dẫn đầu thánh đình lật đổ, mọi người rốt cục đạt được giải phóng. Chu Chiếu dùng kiến thức học được từ kiếp trước để giáo hóa thế nhân, thành lập quốc gia văn minh. Hết thảy dường như đều đang phát triển theo hướng tốt đẹp, cho đến một ngày kia, Chu Chiếu phát hiện thân thể của mình dường như xảy ra vấn đề. Sau khi dùng trái cây tăng cường thân thể đến trình độ nhất định, Chu Chiếu phát hiện thân thể mình xuất hiện mất khống chế. Thân thể quá mức cường đại cũng sẽ bài tiết ra lượng lớn hormone kích thích cảm xúc, hắn dần dần bị dục vọng của thân thể chi phối tư tưởng, hắn trở nên tham luyến quyền lực, trầm mê nữ sắc, kiêu ngạo độc tài, mà bởi vì hắn bị dục vọng chi phối, thượng bất chính hạ tác loạn, toàn bộ thánh đình cũng dần dần biến chất, xuất hiện các loại mục nát. Mỗi khi hắn tiến vào trạng thái hiền giả, hắn biết như vậy là không đúng, nhưng rất nhanh lại bị dục vọng chi phối. Cuối cùng, sau khi tiến vào trạng thái hiền giả một lần, hắn rút kinh nghiệm xương máu, bắt đầu tìm kiếm phương pháp khắc chế mất khống chế. Sau một khoảng thời gian, hắn đã toại nguyện tìm được. Chu Chiếu lấy khóa tâm viên định ý mã trong kinh Phật của kiếp trước làm phương pháp, so sánh dục vọng của con người với tâm viên ý mã, chỉ cần có thể khóa và định trụ tâm viên ý mã, liền có thể khống chế được chính mình. Mà muốn khóa tâm viên ý mã, cần chính là đại trí tuệ thường được nhắc đến trong kinh Phật. Vì đây, Chu từ bỏ việc dùng trái cây tăng cường thân thể, chuyển sang chuyên chú tăng cường trí tuệ. Lúc ban đầu, hiệu quả xác thực rất tốt, theo trí tuệ tăng lên, hắn dần dần có thể khống chế dục vọng cường đại do thân thể sinh ra. Khi trí tuệ tăng lên đến trình độ nhất định, hắn hoàn toàn nắm trong tay dục vọng của thân thể. Loại cảm giác hàng phục dục vọng của thân thể, duy trì thanh tỉnh này phi thường mỹ diệu, thế là, để phòng ngừa mình lại bị dục vọng của thân thể chi phối, Chu Chiếu không ngừng tăng cường trí tuệ của mình. Trong khi tăng cường trí tuệ, để chỉnh đốn hiện tượng mục nát xuất hiện trong thánh đình, hắn cũng bắt đầu đặt ra quy tắc cấm kỵ cho các thành phố lớn, dùng lệnh cấm hạn chế thói hư tật xấu của con người, hiệu quả rõ rệt. Dưới lệnh cấm, vấn đề mục nát của các kỵ sĩ thánh đình ở các nơi nhanh chóng được chỉnh đốn, tất cả nhìn đều đang phát triển theo hướng tốt đẹp. Tuy nhiên, rất nhanh liền lại có vấn đề mới xuất hiện. Mọi người ở các thành phố lớn bắt đầu di cư ra ngoài với số lượng lớn, biến thành cường đạo hoang dã. Cùng lúc đó, hắn, người không ngừng tăng cường trí tuệ, cũng xuất hiện mất khống chế. Đồng thời, lần này nghiêm trọng hơn so với mất khống chế thân thể, hắn phát hiện mình dường như phân ra một nhân cách khác, một nhân cách duy trì lý trí bình tĩnh tuyệt đối, cũng coi thường tất cả. Nhân cách này chi phối tất cả của hắn. Thuộc tính thân thể tăng lên quá nhiều, sẽ dẫn đến bị cảm xúc chi phối thân thể, thuộc tính trí lực tăng lên quá nhiều, sẽ dẫn đến nhân cách phân liệt, đây chính là mất khống chế sao? Sau khi xem thông tin kinh nghiệm sống chi tiết của Chu Chiếu, Tô Lăng không khỏi nhướng mày. Thuộc tính thân thể của hắn đã vượt xa thuộc tính trí lực, tại sao lại không xuất hiện mất khống chế? Chẳng lẽ là bởi vì hắn là người chơi, mượn trò chơi siêu duy sát này tiến vào thế giới này, nhân vật tiến vào không phải là thân thể chân chính của mình, cho nên mới không xuất hiện mất khống chế. Cũng chỉ có lời giải thích này là có thể chấp nhận được. Chu Chiếu mặc dù cũng là sinh mệnh thể ba chiều, nhưng là xuyên qua đến thế giới này, không phải là người chơi, cho nên mới mất khống chế. Bất quá, Chu Chiếu gặp phải, ngược lại khiến Tô Lăng hiểu sâu hơn một tầng về quan hệ giữa bốn thuộc tính. Sau đó, thông tin kinh nghiệm sống của Chu Chiếu đều là bị nhân cách coi thường tất cả kia chi phối, sau đó đối phương liền làm ra chuyện không ngừng thay đổi thân phận làm 4 đời giáo hoàng. Chỉ là, đối với việc này, Tô Lăng kỳ thật vẫn còn có chút nghi hoặc. Nhân cách coi thường tất cả kia đã chiếm cứ chủ đạo, tại sao không tiếp tục tăng cường thân thể vốn có của Chu Chiếu, mà lại lựa chọn đảm nhiệm từ thân thể ban đầu già yếu, sau đó đi theo con đường thay đổi thân phận này. Để nguyên thân thể vốn có không tăng cường, thà gánh chịu nguy hiểm, làm vật chứa ý thức, sau đó tìm người chuyển sinh. Điều này chỉ có một khả năng,
tăng cường thân thể vốn có sẽ bất lợi cho nhân cách phân liệt này. Nghĩ đến đây, Tô Lăng bỗng nhiên động lòng. Tình huống của Chu Chiếu này dường như có chút hương vị phân liệt giữa nhân tính và thần tính. Thần tính lý trí tuyệt đối, coi thường tất cả, mà nhân tính vẫn bảo lưu sơ tâm của Chu Chiếu khi xuyên qua. Nhân tính có tính đại biểu nhất, chính là thất tình lục dục. Thân thể càng cường đại, bài tiết hormone càng nhiều, thất tình lục dục cũng càng nồng đậm. Điều này tất yếu sẽ tạo thành xung kích đối với thần tính, thậm chí cực kỳ có khả năng trực tiếp áp chế hoàn toàn thần tính. Điều này cũng giải thích được tại sao Chu phân ra một nhân cách khác lại từ bỏ thân thể ban đầu, dựa vào loại hiện tượng tìm kiếm vật chứa ý thức, nhưng sau đó không ngừng tìm thân thể mới để chuyển sinh. Nghĩ đến đây, Tô Lăng bỗng nhiên nghĩ đến bản thân mình. Hắn dường như cũng có chút dấu hiệu này. Trước khi xuyên qua, hắn kỳ thật cũng là một người tương đối bình thường. Nhưng sau khi xuyên qua đến thế giới này, nằm thực vật hơn 1 năm, trong hơn 1 năm, ý thức ở trong trạng thái hư vô không biết bao lâu. Sau khi cảm nhận được năng lực bản thân toàn tri, lại mỗi ngày đều suy diễn trong đầu, tính cách dường như cũng trong lúc vô tình trở nên có chút coi thường tất cả. Quan trọng nhất là, hắn dường như cũng không cảm thấy có gì. Loại thay đổi một cách tự nhiên mà không có chút phát giác này, dường như mới là đáng sợ nhất. Bất quá, có vết xe đổ của Chu Chiếu, Tô Lăng ngược lại có cảnh giác. Việc chữa trị thân thể vẫn không thể trì hoãn. Tự nhủ một câu trong lòng, Tô Lăng cũng đi tới trước cửa Thánh Đình Thần Điện. Cũng ngay khi hắn đi đến cửa Thánh Đình Thần Điện, bỗng nhiên, trong đầu hắn truyền đến một ý niệm, ngươi là ai, tại sao lại tự tiện xông vào thần điện? Nhận được ý niệm truyền đến này, Tô Lăng nheo mắt lại, không nói gì. Đã xem qua thông tin kinh nghiệm sống chi tiết của Chu Chiếu, Tô Lăng cũng biết rõ toàn bộ tình huống của vị giáo hoàng thay đổi thân phận liên tục hiện tại này. Đối phương sau khi tăng cường trí tuệ đến trình độ nhất định, ý thức phát sinh thuế biến, có thể tự do rời khỏi cơ thể, dùng làm ngũ quan tiếp thu và truyền tống thông tin, nhưng cũng chỉ có thế. Mặt khác, đối phương còn sợ hãi bị thất tình lục dục, đủ loại nhân tính áp chế thần tính tách ra của bản thân, cho nên căn bản không dám dùng thuộc tính trái cây tăng cường thân thể. Cũng bởi vậy, bản thân nó kỳ thật không có thực lực gì, không phải vừa rồi cũng sẽ không luống cuống. Bất quá, phương thức truyền tống ý niệm này của đối phương, nếu là không hiểu rõ tình huống, xác thực rất dọa người. Lại thêm lúc này trong Thánh Đình Thần Điện đã bố trí đủ loại quy tắc cấm kỵ, nếu là lại thêm ngôn ngữ dẫn đạo, đổi lại người chơi khác trong tình huống không hiểu rõ, rất dễ dàng sẽ bị dẫn đạo vi phạm quy tắc cấm kỵ, từ đó bị giải quyết. Tỷ như câu hỏi thăm thân phận này, nhìn như bình thường, nhưng kỳ thật dụng tâm hiểm ác. Trong thần điện này đã đặt ra quy tắc cấm kỵ không được nói dối, người chơi bình thường lúc này trong tình huống không biết, khẳng định không dám coi thường manh động, đồng thời rất có khả năng sẽ mở miệng trả lời lời nói của đối phương, dùng lời nói kéo dài thời gian, sau đó quan sát tình hình xung quanh. Nhưng trả lời, khẳng định sẽ không tiết lộ chuyện mình là người chơi, đại khái sẽ lấy thân phận nhân vật tiến hành nói chuyện tào lao, điều này liền sẽ vi phạm quy tắc cấm kỵ không được nói dối. Trong tình huống bản thân không có thực lực, vị giáo hoàng này khẳng định là lợi dụng chênh lệch thông tin về quy tắc cấm kỵ để đặt bẫy thoại thuật. Đáng tiếc, tất cả những điều này đối với Tô Lăng mà nói đều vô dụng. Chỉ thấy Tô Lăng làm ngơ trước lời nói, trực tiếp cất bước đi vào trong Thánh Đình Thần Điện, cũng đi thẳng đến vị trí của nó. Giáo hoàng, người vẫn luôn dùng ý thức quan sát Tô Lăng, thấy thế, lập tức có chút bối rối. Bất quá, giáo hoàng vẫn cố gắng trấn định, vừa thay đổi vị trí, vừa tiếp tục thì thầm truyền âm, ta biết ngươi là ai, ngươi đến từ thế giới khác, không thuộc về nơi này, ta nói đúng không? Đối phương tiếp tục đặt bẫy thoại thuật, nhưng Tô Lăng vẫn không để ý tới. Đã có quy tắc cấm kỵ không được nói dối, vậy hắn dứt khoát không để ý tới. Như vậy mặc dù rất thất lễ, nhưng trong này cũng không có quy tắc cấm kỵ không được thất lễ, bởi vì đối phương tự tiện hỏi thăm cũng là thất lễ, cho nên đối phương không đặt ra quy tắc cấm kỵ này. Cứ như vậy, vị giáo hoàng của thánh đình này không ngừng di chuyển vị trí, đồng thời dùng các loại lời nói dẫn dụ Tô Lăng vi phạm quy tắc cấm kỵ đã bố trí trong thần điện, nhưng lại đều bị Tô Lăng dùng phương thức không tuân theo, toàn bộ tránh đi. Rất nhanh, giáo hoàng, người không tăng cường thuộc tính thân thể, sau nhiều lần thay đổi vị trí, rốt cục thể lực không chống đỡ nổi, mệt mỏi thở hồng hộc, rốt cuộc không đi nổi nữa. Cũng ngay khi giáo hoàng mệt mỏi thở hồng hộc không đi nổi nữa, Tô Lăng cũng xuất hiện trước mặt. Trong thần điện đen nhánh, chỉ có ánh trăng chiếu sáng. Trên một hành lang trong thần điện, giáo hoàng khoác thánh bào, đeo mặt nạ vàng kim, thở hổn hển dựa vào một cây cột đá to lớn. Ở phía trước giáo hoàng, Tô Lăng chậm rãi đi tới. Ngươi rốt cuộc là làm thế nào? Giáo hoàng thở hổn hển hỏi, ta không ngừng thay đổi vị trí, ngươi dường như đều có thể biết, chẳng lẽ ý thức của ngươi cũng đã thuế biến ngưng tụ? Tô Lăng nghe vậy, vẫn không để ý tới. Bởi vì đây vẫn là bẫy thoại thuật của đối phương, ném ra ý thức ngưng tụ này, một sự dụ hoặc, muốn khiến người mắc câu. Giáo hoàng thấy Tô Lăng nãy giờ không nói gì, tiếp tục nói, nếu như ngươi là muốn thu hoạch được lực lượng, ta có thể nói cho ngươi phương pháp, trong thánh kho của Thánh Đình Sơn có rất nhiều trái cây. Đó chính là thánh vật mà các ngươi hộ tống tới, những thánh vật này thông qua thánh trì ngâm sẽ dung hợp vào trong nước hồ, ngươi lại ngâm mình trong đó liền có thể trực tiếp hấp thu lực lượng trong đó. Giáo hoàng lần này trực tiếp ném ra sự dụ hoặc về phương diện lực lượng. Tuy nhiên, Tô Lăng vẫn thờ ơ, tiếp tục đi về phía trước. Lúc này, khoảng cách giữa hai người đã vô cùng gần. Nhưng vị giáo hoàng này vẫn không động,
mà là lớn tiếng quát, nơi đây không được thất lễ. Giáo hoàng mượn cơ hội Tô Lăng đến gần, lấy phương thức nhìn như quát tháo, đặt ra quy tắc cấm kỵ. Mà sau khi đặt ra quy tắc cấm kỵ này, liền không còn giống như trước đó, không ngừng dùng thoại thuật dẫn dụ Tô Lăng vi phạm quy tắc cấm kỵ. Lúc này, Tô Lăng cũng đi tới trước mặt giáo hoàng. Hai người mặt đối mặt, Tô Lăng mỉm cười, lễ phép nói, Chu tiên sinh, có thể xin ngài tháo chiếc mặt nạ xuống không? Oanh! Một tiếng chu chiếu khiến cho giáo hoàng, người đã gần 300 năm không bị gọi bằng cái tên này, tâm thần trong nháy mắt thất thủ. Ngươi, giáo hoàng chỉ, thân hình lay động, lùi lại mấy bước, cho dù có chiếc mặt nạ vàng thần ngôn này che khuất khuôn mặt, không nhìn thấy thần sắc, nhưng từ thân thể cũng có thể thấy được nội tâm chấn động đến mức nào. Một lúc sau, một cánh tay run rẩy, chậm rãi từng chút nâng lên, hướng về phía chiếc mặt nạ vàng trên mặt duỗi đến. Đây chính là nhân tính vẫn luôn bị đối phương áp chế, trong một tiếng chu chiếu này, cũng bị kích thích đến khôi phục, bắt đầu phản kháng kịch liệt. Dừng tay, ngươi muốn làm gì? Chẳng lẽ ngươi không muốn về nhà sao? Dưới mặt nạ, tiếng quát lớn truyền ra. Đồng thời, một cánh tay khác của giáo hoàng nâng lên, nắm lấy cổ tay của cánh tay đang run rẩy kịch liệt kia, ngăn cản đối phương tháo mặt nạ xuống. Có một cánh tay khác ngăn cản, lại thêm sự áp chế của thần tính, cánh tay đang run rẩy kịch liệt kia lại khó tiến thêm, cũng dần dần bất lực. Mắt thấy nhân tính sắp bị áp chế hoàn toàn, nhưng vào lúc này, Chu Chiếu tiên sinh, ngài có cần ta hỗ trợ không? Tô Lăng mỉm cười, lễ phép hỏi, không cần. Một tiếng hét lớn trong nháy mắt truyền ra từ phía sau mặt nạ vàng. Nhưng rất nhanh, toàn bộ thân hình giáo hoàng bắt đầu run rẩy. Một lúc lâu sau, mới gần như là nghiến răng nghiến lợi, run rẩy phun ra một chu muon. Theo chữ muốn này rơi xuống, đạt được câu trả lời chắc chắn, ánh mắt Tô Lăng lóe lên vẻ sắc bén, cánh tay vút một tiếng, vung ra một đạo tàn ảnh, với thế sét đánh không kịp bưng tay, tháo chiếc mặt nạ vàng trên mặt đối phương xuống. Ngươi, theo chiếc mặt nạ vàng bị tháo xuống, nhân tính đối diện cũng rốt cục bị thần tính áp chế hoàn toàn. Sau đó, gã nhìn về phía Tô Lăng, lại ngại quy tắc cấm kỵ trong thần điện không dám vô lễ, cũng không dám động thủ, chỉ có thể trợn tròn mắt, nghiến răng lễ phép nói, mời trả lại cho ta. Tô Lăng cười nhìn về phía đối phương, phía sau chiếc mặt nạ vàng kia là một khuôn mặt già nua tiểu tụy gầy gò. Giáo hoàng chuyển sinh thế hệ này của đối phương đã gần 60 tuổi, lại không dùng trái cây tăng cường thân thể, tự nhiên là bộ dạng của lão nhân Lục Tuần. Nghe được lời nói lễ phép của đối phương, Tô Lăng không nói gì, mà là đem chiếc mặt nạ vàng kia chậm rãi đeo lên mặt mình. Thần tính Chu Chiếu thấy thế, lạnh nhạt nói, vô dụng, chiếc mặt nạ này chỉ có ta mới có thể sử dụng. Mặc dù gã không biết đối phương làm thế nào biết được tác dụng của chiếc mặt nạ vàng này, nhưng nhìn dáng vẻ đối phương cướp đi xong liền đeo lên mặt mình, khẳng định là biết. Nhưng chiếc mặt nạ vàng này chỉ có gã mới có thể sử dụng, đây là điều gã đã sớm nghiệm chứng khi còn trẻ. Bởi vậy, gã không hề lo lắng. Tuy nhiên, một lúc sau, hai mắt gã đột nhiên trợn to như trâu. Chỉ thấy Tô Lăng đeo mặt nạ vàng lên, cao giọng mở miệng nói, nơi đây không có bất kỳ kiêng kỵ nào. Theo lời nói vừa dứt, trong thánh đình thần điện bỗng nhiên truyền đến một trận vù vù. Ngay sau đó, thần tính Chu Chiếu liền cảm giác được, cảm giác đè nén mà những quy tắc cấm kỵ gã bố trí trước đó mang đến cho ý thức của gã đều biến mất. Đối phương vậy mà thành công sử dụng mặt nạ vàng. Điều này, sao có thể? Đại biểu cho lý trí bình tĩnh tuyệt đối, trên mặt thần tính Chu Chiếu trong nháy mắt tràn đầy vẻ khó tin. Khi trên mặt thần tính Chu Chiếu tràn đầy vẻ khó tin, Tô Lăng dùng mặt nạ thần ngôn giải trừ toàn bộ quy tắc cấm kỵ trong thần điện, cũng chậm rãi tháo mặt nạ xuống, nhẹ giọng cười nói, tốt rồi, bây giờ chúng ta có thể nói chuyện thoải mái. Nghe được lời nói của hắn, trên mặt thần tính Chu Chiếu rất nhanh khôi phục lại bình tĩnh, gã lại nhìn Tô Lăng một chút, lại nhìn chiếc mặt nạ vàng trên tay Tô Lăng, bừng tỉnh đại ngộ tự lẩm bẩm, thì ra không phải ta đặc thù, mà là chiếc mặt nạ này chỉ có người đến từ thế giới khác mới có thể sử dụng. Sau khi trải qua sự khó tin ban đầu, lý trí bình tĩnh tuyệt đối khiến Chu Chiếu rất nhanh liên hệ tiền căn hậu quả, suy nghĩ rõ ràng chân tướng của sự việc. Gã biết trước mắt người là nhân tính của mình, tại lúc ý thức của gã chuyển sinh, trạng thái không ổn định, lợi dụng mặt nạ thần ngôn triệu hoán sinh linh giáng lâm từ thế giới cao duy đến từ thế giới khác. Kết hợp điểm này, gã lập tức hiểu rõ chuyện gì đã xảy ra. Tô Lăng nghe xong lời đối phương tự nói, khẽ mỉm cười. Việc đối phương có thể nhanh chóng nghĩ đến điểm này, không hổ là một mặt thần tính lý trí, bình tĩnh tuyệt đối. Ngay khi vừa rồi, lúc hắn nhanh chóng đưa tay tháo chiếc mặt nạ trên mặt đối phương xuống sau khi được nhân tính của đối phương cho phép, trong đáy mắt hắn liền xuất hiện 4 dòng thông tin hệ thống. Chúc mừng người chơi Tô Lăng phát hiện nhất duy khí, thần ngôn diện. Nhất duy khí, thần ngôn diện, vật khởi nguyên tạo dựng thế giới nhất duy, duy nhất thuộc về thế giới thánh đình. Có thể tạo dựng quy tắc của thế giới thánh đình bằng phương thức ngôn xuất pháp tùy. Chú thích, sinh mệnh thể từ nhất duy trở xuống, bao gồm cả nhất duy, không thể sử dụng. Chúc mừng người chơi phát hiện duy khí, lời nhắc nhở ấm áp, người chơi có thể đem duy khí không cần đến, đổi lấy điểm vĩ độ tương ứng với cửa hàng vĩ độ của trò chơi siêu duy sát. Sử dụng điểm vĩ độ để mua sắm các sản phẩm trong cửa hàng vĩ độ. Kiểm tra thấy ý thức bản thể của người chơi là sinh mệnh thể 3 chiều, phù hợp với điều kiện sử dụng nhất duy khí, thần ngôn diện. Chiếc mặt nạ vàng này quả nhiên là nhất duy khí,
giống như tác giả chi bút đã thu được trước đó ở thế giới quỷ bí võ đạo. Bất quá, khác với tác giả chi bút, chiếc mặt nạ vàng này dùng để tạo dựng quy tắc của thế giới, còn tác giả chi bút thì có thể trực tiếp sửa chữa thiết lập của thế giới, đại thế đi hướng, nhân vật truyền kỳ. So sánh cả hai, dường như tác giả chi bút có nhiều công năng hơn, nhưng lại không thể trực tiếp tác dụng trong hiện thực. Mà thần ngôn diện thì có thể trực tiếp tác dụng trong hiện thực, hiệu suất cao hơn và thực dụng hơn. Xét về công năng, kỳ thật không thể nói cái nào tốt hơn, chỉ có thể nói là thiên về các điểm khác nhau. Những thông tin công năng này, chỉ có Tô Lăng, người chơi của siêu duy sát, mới biết, Chu Chiếu đối diện tự nhiên không biết. Nhưng đối phương đã có được chiếc mặt nạ vàng này gần 300 năm, nghiên cứu và khám phá ra công năng cũng là chuyện bình thường. Không để ý tới đối phương tự lẩm bẩm, Tô Lăng nhìn về phía đối phương, vừa cười vừa nói, trước tiên chúng ta hãy nói chuyện về cái gọi là ý thức ngưng tụ. Trước đó đối phương đã dùng thứ này làm mồi nhử, ném ra muốn dẫn dụ hắn mắc câu, nhưng hắn không để ý tới. Bây giờ sau khi giải trừ quy tắc cấm kỵ trong thần điện, Tô Lăng tự nhiên cũng liền chủ động nói tới. Đối với ý thức, Tô Lăng vẫn vô cùng hứng thú. Siêu duy sát chính là đem ý thức của người chơi đưa vào thân thể nhân vật trong các thế giới khác nhau, sau đó triển khai trò chơi. Hiểu rõ về ý thức, tự nhiên cũng có thể thăm dò tốt hơn những điều thần bí chưa biết của siêu duy sát. Ngươi muốn biết cái gì là ý thức ngưng tụ? Nghe được lời nói của Tô Lăng, trên mặt thần tính Chu Chiếu trong nháy mắt lại khôi phục lại thần sắc lạnh nhạt với mọi thứ, nói, ta có thể nói cho ngươi, nhưng không có nhưng là. Tô Lăng trực tiếp ngắt lời đối phương, nheo mắt cười nói, ngươi tốt nhất nên làm rõ tình hình hiện tại, chúng ta không phải là đang bàn điều kiện một cách bình đẳng. Ngươi từ đầu đến cuối đều nhắm vào chúng ta, còn hại đồng bạn của ta bỏ mình dưới kiếm của kỵ sĩ bảo vệ của ngươi, nếu ngươi không nói, ta liền đưa ngươi đi gặp đồng bạn của ta. Nghe được lời nói của Tô Lăng, thần tính Chu Chiếu lập tức rơi vào trầm mặc. Gã kỳ thật muốn nói, người kia thật sự là đồng bạn của ngươi sao? Căn cứ vào tình báo mà gã nắm giữ, những sinh mệnh thể cao duy bị nhân tính của gã triệu hoán đến, sau khi giáng lâm liền tàn sát lẫn nhau. Hơn nữa, trước đó, khi gã khống chế Roger Samuel, phát hiện tung tích của hai người, đối phương thế nhưng lại bắn đứng đồng bạn của mình trước tiên, để đồng bạn thu hút hỏa lực, còn bản thân thì bỏ chạy. Đây mà là đồng bạn? Hay là mọi người có cách hiểu khác nhau về đồng bạn? Bất quá, cuối cùng gã cũng không nói ra ý nghĩ này, mà là trả lời với thần sắc lạnh nhạt, ý thức ngưng tụ chính là, khoan đã. Thấy đối phương dường như lựa chọn khuất phục, Tô Lăng nâng chiếc mặt nạ vàng vừa rồi đã hạ xuống, lại đeo lên mặt, nói, nơi đây cấm chỉ nói dối. Nói xong, hắn mới hạ chiếc mặt nạ xuống, mỉm cười nhìn về phía thần tính Chu Chiếu, nói, tốt rồi, bây giờ ngươi có thể nói. Thần tính Chu Chiếu thấy thế, lập tức sa sầm mặt, sau đó tiếp tục mở miệng nói, ý thức ngưng tụ chính là một trạng thái sau khi thuế biến, khi trí tuệ tăng lên đến trình độ nhất định, lượng biến gây ra chất biến. Ý thức ở trạng thái này có thể tự do rời khỏi cơ thể, có được giác quan càng thêm nhạy bén, đồng thời, trong tình huống thu được sự cho phép của người khác, còn có thể ký sinh lên thân thể người khác, thậm chí xâm chiếm, khống chế thân thể đối phương. Bất quá. Nói đến đây, thần tính Chu Chiếu dừng lại một chút, lúc này mới nhíu mày tiếp tục nói, bất quá ở trạng thái rời khỏi cơ thể, chỉ có thể hoạt động vào ban đêm, không thể lộ ra dưới ánh mặt trời, nếu không sẽ bị ánh nắng thiêu đốt gây tổn thương. Gã vốn muốn giấu giếm những lời phía sau, nhưng dưới sự ràng buộc của quy tắc cấm kỵ, chỉ có thể trung thực nói ra toàn bộ. Kỳ thật ngược lại cũng không phải là không thể giấu giếm, quy tắc cấm kỵ cấm chỉ nói dối vẫn có sơ hở có thể lợi dụng, chỉ cần gã không chủ động nói những hạn chế phía sau thì không coi là nói dối. Nhưng mặt thần tính lý trí tuyệt đối của gã, rõ ràng Tô Lăng đặt ra quy tắc cấm kỵ mới khiến cho gã nói, khẳng định là sẽ truy hỏi đến cùng. Cho nên, so với việc đến lúc đó bị đối phương truy hỏi, không bằng trực tiếp nói ra toàn bộ. Quả nhiên, sau khi gã nói xong, Tô Lăng nhàn nhạt hỏi, còn gì nữa không? Không có, thần tính Chu Chiếu lắc đầu trả lời. Sau khi gã nói xong, quy tắc cấm kỵ không bị vi phạm, đại biểu cho không có nói sai. Tô Lăng thấy vậy, khẽ gật đầu như có điều suy nghĩ. Những gì đối phương nói, cơ bản nhất trí với những gì hắn đã thấy trong thông tin kinh nghiệm sống chi tiết của đối phương, quy tắc cấm kỵ cũng không bị vi phạm. Điều này chứng minh đối phương không nói sai, hoặc là đã nói ra toàn bộ những gì biết, nếu còn có tình huống khác, đối phương khẳng định cũng không biết. Bởi vậy, Tô Lăng cũng không truy hỏi nữa. Mà câu trả lời của thần tính Chu Chiếu liên quan đến ý thức ngưng tụ, cũng khiến Tô Lăng không tự chủ được nhớ tới một từ, âm thần. Có thể tự do rời khỏi cơ thể, có được giác quan càng thêm nhạy cảm, đồng thời, trong tình huống thu được sự cho phép của người khác, có thể xâm chiếm, khống chế thân thể đối phương, điều này chẳng phải quá giống với âm thần trong tiểu thuyết tiên hiệp mà Tô Lăng đã xem ở kiếp trước sao? Chẳng lẽ tuyến đường cuối cùng của việc tăng cường thuộc tính là tu tiên? Ý nghĩ này hiện lên trong lòng Tô Lăng. Nhưng rất nhanh hắn lại lắc đầu. Tu tiên thật sự không có cách cục. Phải nói, tu tiên cũng chỉ là một bộ phận trong tuyến đường thăng tiến của trò chơi siêu duy sát này. Trò chơi siêu duy sát này bao quát vạn vật, có đủ loại yếu tố. Hiện tại ở giai đoạn đầu của trò chơi, trình độ tổng thể của người chơi đều không cao, bởi vậy vẫn còn giới hạn trong các thế giới trò chơi trầm thấp ma pháp. Nhưng theo trình độ tổng thể của người chơi được nâng cao, đến sau này, các cao thủ người chơi khẳng định sẽ gặp được các thế giới huyền huyễn tiên hiệp. Có thể nói,
Việc tiếp xúc với hệ thống huyền huyễn và hệ thống tiên hiệp là tất nhiên. Nhưng cho dù là thế giới hệ thống huyền huyễn tiên hiệp, cũng chỉ là một loại trong trò chơi siêu duy sát này, bởi vậy không thể dùng để định nghĩa tuyến đường của siêu duy sát. Bất quá, những lời của Chu Chiếu liên quan đến ý thức ngưng tụ, ngược lại có thể coi là một loại tham khảo. Những ý niệm này nhanh chóng hiện lên trong lòng, Tô Lăng nhìn về phía thần tính Chu Chiếu, lại hỏi, ngươi lý giải vĩ độ như thế nào? Hắn rốt cục hỏi, vấn đề mà thời cảnh muốn hắn hỗ trợ hỏi thăm, vĩ độ. Nghe được câu hỏi thăm của Tô Lăng, thần tính Chu Chiếu rõ ràng sửng sốt, sau đó nhíu mày nói, các ngươi chính là sinh mệnh đến từ thế giới cao duy, ngươi hỏi ta vấn đề này. Trong nhận thức của gã, Tô Lăng chính là sinh mệnh thể cao duy được nhân tính của gã triệu hoán đến. Bởi vậy, gã đối với việc Tô Lăng có thể biết tên thật trước khi xuyên qua của gã, còn có việc sử dụng mặt nạ vàng, mới không cảm thấy kỳ quái như vậy, tất cả thế giới cao duy không phải là thứ gã có thể hiểu được. Nhưng bây giờ, Tô Lăng lại đến hỏi gã về cái nhìn liên quan đến vĩ độ, điều này lập tức khiến gã cảm thấy có chút hoang đường. Hoặc là nói, đối phương đang giễu cợt gã. Mà Tô Lăng nhìn phản ứng của đối phương, nghe được đối phương hỏi ngược lại, lập tức hiểu rõ, vấn đề này coi như hỏi không. Ngẫm lại cũng đúng. Đối phương là từ một thế giới hiện thực khác xuyên qua đến đây, bản thân cũng là sinh mệnh thể ba chiều, chắc hẳn còn tưởng rằng thế giới mà bản thân đang ở cũng tương tự như ba chiều thế giới hiện thực kiếp trước, thậm chí còn là tồn tại ở vĩ độ cao hơn. Muốn tìm tòi nghiên cứu bí mật về vĩ độ từ trong miệng đối phương, vậy thì thật sự là thiên phương dạ đàm. Cũng may, sau khi biết người này là người xuyên không đến từ ba chiều thế giới hiện thực, Tô Lăng cũng không ôm hy vọng gì. Khi nhìn thấy đối phương không có kiến giải gì về vĩ độ, Tô Lăng cũng lười tiếp tục hỏi thăm vấn đề liên quan đến phương diện tiến hóa sinh mệnh phía sau, liền chuẩn bị động thủ giải quyết đối phương. Thần tính Chu Chiếu dường như cũng nhìn ra sát tâm của Tô Lăng, sau khi sắc mặt hơi thay đổi, gã vội vàng đưa tay hô to, khoan đã. Một lúc sau, trong mắt gã, lý tính dần dần rút đi, một vẻ mờ mịt dần dần hiện ra trên mặt. Đây là giấc mơ sao? So sánh với mặt thần tính tuyệt đối bình tĩnh lý trí trước đó, lúc này trên mặt và trong mắt Chu Chiếu đã có thêm cảm xúc nhân tính nồng đậm. Thấy cảnh này, Tô Lăng không khỏi nhíu mày, đối phương đây là thả nhân tính ra. Nhưng đối phương làm như vậy là muốn làm gì? Để nhân tính ra cầu xin tha thứ. Nếu là như vậy, vậy thì tính toán sai lầm rồi. Tô Lăng liền muốn tiếp tục động thủ, nhưng vào lúc này, không, đây không phải là mơ. Bỗng nhiên, mặt nhân tính Chu Chiếu dường như đã đoán được tất cả trước mắt không phải là mơ, trong nháy mắt trợn to hai mắt, một lúc sau, gã đúng là đâm đầu mạnh vào cây cột đá bên cạnh. Một tiếng trầm đục to lớn vang vọng khắp thần điện. Cây cột đá trong nháy mắt bị máu tươi nhuộm đỏ. Toàn bộ người Chu Chiếu càng là đầu rơi máu chảy, bị lực va chạm bắn ngược lại, ngã ngồi trên mặt đất. Máu tươi từ trên đầu gã ào ào chảy ra, thuận theo gò má chảy xuống, sau đó nhuộm đỏ cả bộ thánh bào giáo hoàng trắng muốt. Gã lại không hề cảm thấy đau, điên cuồng cười lớn. Ha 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 ha. Tuy nhiên, cười lớn một hồi, thân sắc trên mặt gã liền đột ngột thay đổi. Thần tính Chu Chiếu lại online. Đồ ngu xuẩn này. Thần tính Chu Chiếu trong nháy mắt chửi ầm lên. Nhìn đến đây, Tô Lăng lúc này mới hiểu được chuyện gì đã xảy ra. Thần tính Chu Chiếu muốn thả ra nhân tính Chu Chiếu để cầu xin tha thứ, dù sao cũng là nhân tính Chu Chiếu đã triệu hoán bọn họ đến thế giới cao duy. Nhưng nhân tính Chu Chiếu sau khi ra ngoài, lập tức lấy sét đánh không kịp bưng tai, đâm đầu vào cột, muốn chết, không muốn lại bị mặt thần tính của mình khống chế, tiếp tục làm chuyện xấu. Hiểu rõ điểm này, Tô Lăng không khỏi nổi lòng tôn kính, đồng thời lập tức đeo lại mặt nạ vàng, nói, nơi đây cấm chỉ ý thức rời khỏi cơ thể. Vì thành toàn cho nhân tính Chu Chiếu khẳng khái chịu chết, Tô Lăng đặc biệt đặt ra quy tắc cấm kỵ, ngăn cản ý thức của thần tính Chu Chiếu rời khỏi cơ thể. Chết tiệt, ngươi! Sau khi thần tính Chu nghe thấy Tô Lăng đặt ra quy tắc cấm kỵ, rốt cục sắc mặt đại biến, gã vốn nên tuyệt đối bình tĩnh lý trí, trực tiếp chửi bậy. Sau đó, gã liền chuẩn bị đứng dậy đi ra ngoài thần điện. Nhưng thân thể này cuối cùng quá mức yếu ớt, đã không được cường hóa bằng trái cây, lại đã 60 tuổi. Một cú đâm đầu không chút lưu lực vào trên cột đá, không chết ngay tại chỗ đã là không tệ, chứ đừng nói là còn có thể chạy ra ngoài điện. Chỉ là từ tư thế ngã ngồi đứng dậy, động tác này liền khiến cho thần tính Chu Chiếu cảm thấy đầu óc choáng váng, lại ngã ngồi xuống. Ngay sau đó, theo máu tươi trên đầu càng chảy càng nhiều, thể lực của gã cũng dần dần không chống đỡ nổi. Ý thức bị nhốt trong thân thể lại không dám rời đi, nếu không lập tức sẽ chết. Bởi vậy, gã chỉ có thể ngồi chờ tử vong đến. Đồ ngu xuẩn. Khi sinh mệnh sắp đi đến hồi kết, thần tính Chu Chiếu lại chửi một câu, sau đó không còn chiếm cứ chủ đạo, lại thả ra nhân tính Chu Chiếu, hiển nhiên là chuẩn bị để đối phương cảm nhận sự thống khổ khi thân thể dần dần đi đến tử vong. Tuy nhiên, nhân tính Chu Chiếu lại ra, lại chỉ bất lực nằm trên mặt đất, không ngừng tự lẩm bẩm xin lỗi, thật xin lỗi, thật xin lỗi. Rất nhiều năm trước kia, khi gã còn chưa mất khống chế, gã thật sự chỉ đơn thuần muốn dẫn dắt mọi người trong thế giới này đi đến một trình độ văn minh tốt hơn. Sau đó dưới tiền đề này, tận lực tăng cường bản thân, tìm kiếm con đường về nhà. Cho dù sau đó xuất hiện vấn đề mục nát, gã đặt ra những quy tắc cấm kỵ kia cho các thành phố lớn, cũng chỉ là muốn tận lực bù đắp những sai lầm mà mình đã phạm phải. Nhưng cuối cùng không được như mong muốn,
Hành động của gã dường như không khiến cho thế giới này trở nên tốt đẹp hơn, ngược lại còn càng ngày càng tồi tệ. Mà gã cũng không thể tìm thấy con đường về nhà. Thật xin lỗi, âm thanh hối lỗi dần dần yếu ớt, càng ngày càng nhỏ. Trong âm thanh hối lỗi dần dần yếu ớt này, thân hình Tô Lăng cũng dần dần từng bước đi đến, rời khỏi thần điện. Oanh, oanh, tiếng vang liên tiếp truyền đến. Trần Toa Toa trong phòng bị Tô Lăng dùng suy đoán và kế hoạch giả dối lừa trở về, đang xoa tay, chuẩn bị kỹ càng để làm một vố lớn, bị giật nảy mình bất thình lình. Cô vội vàng đẩy cửa đi ra ngoài, liền nhìn thấy trong màn đêm, Thánh Đình Thành vốn đã tắt đèn, bỗng nhiên sáng lên khắp nơi. Đồng thời, bạo động cũng lần lượt truyền đến từ bên ngoài viện. Các loại tiếng bước chân gấp rút, tiếng nghị luận vang lên từ bên ngoài tường. Mau dậy đi, trên Thánh Đình Sơn xảy ra chuyện rồi. Xảy ra chuyện gì? Nghe nói có người xâm nhập Thánh Đình Sơn, đánh nhau với đám đạo sư trên núi. Không chỉ có như vậy, nghe nói ngay cả thánh kỵ Roger, người bảo vệ giáo hoàng đại nhân cũng bị kinh động. Hít, sao có thể? Thánh kỵ Roger không phải là không bao giờ rời khỏi đỉnh núi sao? Chuyện này nhất định là đã xảy ra chuyện lớn. Vốn định nổi giận, Trần Toa Toa chợt nhớ tới chuyện mình offline 2 lần trên đường trò chơi trước đó, lập tức liền giống như quả bóng ra xì hơi, ỉu xìu đi xuống. Ai, hắn không muốn mang theo ta cũng bình thường, một trò chơi mà treo máy 2 lần, đổi lại là ta đã sớm mắng chửi người rồi. Đổi góc độ suy nghĩ một chút, Trần Toa Toa lập tức ỉu xìu trở về phòng. Rất nhanh, sau khi nằm sấp trên giường trong phòng một lát, trong đáy mắt nàng bỗng nhiên xuất hiện một thông tin. Người chơi thời cảnh bị người chơi Tô Lăng loại khỏi cuộc chơi. Nhìn thấy thông tin động thái này, toàn bộ người Trần Toa Toa bật dậy từ trên giường. Chuyện gì xảy ra? Cao thủ này vậy mà lại bị loại. Cô vẫn còn nhớ rõ, khi vừa mới vào trận trò chơi này, cao thủ này bắt đầu liền loại bỏ 2 đội ngũ. Cao thủ lợi hại như vậy, vậy mà lại bị loại. Sau khi kinh ngạc, cô lại không nhịn được sợ hãi thán phục sự mạnh mẽ của Tô Lăng và việc Tô Tĩnh, người bạn tốt này không coi nghĩa khí ra gì, thật là lợi hại. Hừ, đồ gương thối, uổng công ta còn coi ngươi là chị em, ngươi thật sự là quá không có lương tâm. Có anh trai lợi hại như vậy, mọi người cùng nhau vượt qua tiết học vậy mà không giới thiệu một chút. Nếu là sớm giới thiệu một chút, ta đây còn đồng ý với cha mẹ ra nước ngoài làm gì chứ. Đồ gương thối làm lỡ nhân duyên của ta. Một trận oán trách như vậy, lập tức khiến cho cảm giác tội lỗi trong sâu thẳm nội tâm cô, vì muốn làm chị dâu của đồ gương thối, giảm bớt đi không ít. Bất quá, vẫn còn có cảm giác tội lỗi. Phải tìm thêm chút lý do mới được. Thế là, Trần Toa Toa liền tìm các loại lý do trong phòng để giảm bớt cảm giác tội lỗi của mình. Khi vừa mới chia lớp ngồi cùng bàn, ăn bánh quy nhỏ không chia cho ta, trừ 1 điểm. Ta cúi đầu đọc tiểu thuyết, lão sư đến không nhắc nhở ta, lại trừ 1 điểm. Trần Toa Toa nghe được bạo động bên ngoài tường, lập tức liền đến phòng của Tô Lăng tìm kiếm Tô Lăng, sau đó, cô phát hiện trong phòng vậy mà không có một ai. Không phải chứ? Trần Toa Toa liên tưởng đến tiếng nghị luận truyền đến từ bên ngoài phòng, lập tức cau mày, sông núi vậy mà cũng không gọi ta. Thành tích tốt, người lại xinh đẹp, còn có một anh trai lợi hại như vậy, ô thật ghen tị, trừ 10 điểm. Cứ như vậy không ngừng trừ điểm, cảm giác tội lỗi trong lòng Trần Toa Toa cũng đi theo càng ngày càng ít. Trong khi cô không ngừng trừ điểm để giảm bớt cảm giác tội lỗi trong lòng, bên ngoài cũng càng ngày càng náo nhiệt, nhà cửa trong toàn bộ Thánh Đình Thành cơ hồ đều thắp sáng đèn đuốc. Cho tới bây giờ, diện mạo thật sự của chuyến đi Thánh Đình Sơn này của hắn cũng chỉ bại lộ trước mặt thời cảnh, Roger Samuel và Chu Chiếu, vị giáo hoàng này. Ở chỗ này, các kỵ sĩ Thánh Đình nhất giai, nhị giai, tam giai, thậm chí là những đứa trẻ thiếu niên kỵ sĩ dự bị, đều hướng về phía Thánh Đình Sơn, nơi bạo phát náo loạn. Trong lúc nhất thời, Thánh Đình Thành người người nhốn nháo. Tuy nhiên, ngay trong lúc người người nhốn nháo như vậy, kéo kẹt, một tiếng cửa sân đẩy ra truyền đến. Tô Lăng đã trở lại trong viện. Hắn và thời cảnh ẩn mình đi Thánh Đình Sơn, đến khi hắn một tiếng hô bại lộ hành tung của đối phương, sau đó đi thánh kho và thánh trì trộm thánh vật để tăng cường thuộc tính bản thân, lại đến đi đỉnh núi Thánh Đình Thần Điện giao thủ với Roger Samuel, vị Thánh Đình kỵ sĩ tứ giai kia, cũng đánh giết đối phương. Cuối cùng tiến vào trong Thánh Đình Thần Điện, giao phong với Chu Chiếu, vị giáo hoàng thay đổi thân phận liên tục kia, kỳ thật cũng không tốn bao nhiêu thời gian. Tính cả thời gian hắn rời khỏi Thánh Đình Thần Điện, xuống Thánh Đình Sơn trở lại đây, cộng lại đều không đến nửa giờ. Về phần việc lặng lẽ rời đi, trở lại, đối với hắn, người có 20 điểm thuộc tính lực lượng và nhanh nhẹn mà nói, thật sự là quá đơn giản, nhất là bây giờ vẫn còn là ban đêm, ánh sáng không rõ. Nhưng 3 người này đều đã bị loại, hoặc là đã chết. Bởi vậy, hắn vẫn có thể giống như người không có chuyện gì trở về, sau đó chờ đợi nhiệm vụ tiếp theo, dù sao, mục đích cuối cùng của hắn vẫn là vì thu hoạch được đánh giá cấp S. Đương nhiên, sau đêm nay, giáo hoàng và Thánh Đình kỵ sĩ tứ giai lần lượt vẫn lạc, Thánh Đình của thế giới này chỉ sợ sẽ phát sinh biến hóa lớn. Bất quá, những điều đó đều không có liên quan gì đến hắn. Tiếp theo hắn chỉ cần giải quyết đội ngũ người chơi còn lại, còn có người đồng đội đi cùng đường kia của thời cảnh là được. Vì không bại lộ bản thân, thời cảnh đã đặc biệt để người đồng đội đi cùng đường kia tránh đi. Nhưng động thái của đối phương đều nằm trong đầu Tô Lăng, trong thông tin văn tự do bản thân toàn chi phản hồi, muốn tìm thấy cũng không khó. Ông chủ, sao anh lại trở lại rồi?
Bởi vì không cố ý che giấu tiếng đẩy cửa, cho nên Trần Toa Toa nghe được tiếng đẩy cửa, liền có chút khẩn trương đứng dậy, trốn ở phía sau cửa xem xét tình hình bên ngoài. Khi nhìn thấy là Tô Lăng trở về, cô liền có chút kinh ngạc đi ra. Bởi vì kết thúc rồi. Tô Lăng nhìn cô một cái, mỉm cười trả lời. Hắn không nói cụ thể là cái gì kết thúc, bất quá nghe vào tai Trần Toa Toa, lập tức khiến cô nhớ tới thông tin thời cảnh bị loại vừa rồi xuất hiện trong đáy mắt. Thế là, cô tự nhiên mà vậy hiểu thành, Tô Lăng đã loại bỏ thời cảnh, trận trò chơi này coi như kết thúc. Từ góc độ của người chơi mà nói, lý giải này của cô cũng không sai. Sau đó, Trần Toa Toa liền bắt đầu hỏi thăm Tô Lăng làm thế nào để loại bỏ thời cảnh. Đối với loại quyết đấu của cao thủ người chơi này, cô có hứng thú đặc biệt nồng nhiệt. Tô Lăng thật sự không giấu giếm, đem chuyện thời cảnh trước đó lẻn vào thành Kempasi, giả mạo đội trưởng kỵ sĩ Thánh đình Raymond Varro. Sau đó một đường hộ tống bọn họ chạy tới, cũng vào đêm nay lấy danh nghĩa ma vật xâm lấn, mời hắn cùng lẻn vào Thánh đình Sơn, đều nói ra. Còn hắn thì đã sớm nhìn thấu âm mưu quỷ kế của thời cảnh, một mực tương kế tự kế, cuối cùng trên Thánh đình Sơn bán đứng đối phương, khiến đối phương rơi vào vòng vây của các kỵ sĩ Thánh đình tam giai, cuối cùng dẫn tới Thánh đình kỵ sĩ tứ giai đánh giết. Biến mất việc hắn đi thánh kho trộm trái cây tăng cường thuộc tính, cũng đi đỉnh núi Thánh đình thần điện. Trần Toa Toa nghe xong, không khỏi trợn to hai mắt, mặt mũi tràn đầy vẻ khó tin nói, đội trưởng kỵ sĩ hộ tống chúng ta trên đường đi trước đó chính là thời cảnh sao? Sau khi kinh ngạc, cô lại lần nữa sợ hãi thán phục thủ đoạn tương kế tự kế của Tô Lăng lợi hại, chân tình thực lòng xen lẫn cố ý vây quanh Tô Lăng tầng bốc. Hai người liền nói chuyện phiếm trong sân, cũng không để ý đến náo loạn bên ngoài. Đến khi có người lên đến đỉnh núi, muốn đem sự tình báo cáo cho giáo hoàng, kết quả phát hiện Roger Samuel, vị thánh đình kỵ sĩ tứ giai kia, còn có hai người giáo hoàng đều đã đột tử, đã là nửa đêm. Sau đó, toàn bộ Thánh đình Sơn thậm chí Thánh đình Thành đều chấn kinh. Mấy ngày sau đó, tất cả các kỵ sĩ của Thánh đình, vô luận là quân dự bị hay là nhất nhị tam giai, đều bởi vì chuyện này mà lâm vào bận rộn và bi thương. Có người điều tra nguyên nhân bị ám sát, có người chuẩn bị tang lễ, có người thề báo thù, cũng có người nhìn thấy chỗ trống, dã tâm bừng bừng. Tóm lại, toàn bộ Thánh đình Thành cũng bắt đầu lặng lẽ phát sinh biến hóa. Một cỗ mạch nước ngầm bắt đầu ấp ủ. Bất quá, những điều này Tô Lăng lại không quan tâm. Khi các kỵ sĩ của Thánh đình Thành đều lâm vào bận rộn, hắn đã tìm thấy đội ngũ người chơi còn lại kia, còn có người đồng đội đi cùng đường kia của thời cảnh. Với thủ đoạn của hắn, lại thêm có thần ngôn diện, nhất duy khí của thế giới này, muốn thu thập đội ngũ người chơi còn lại này và người đồng đội đi cùng đường kia của thời cảnh, không thể quá nhẹ nhõm. Gần như không tốn bao nhiêu công phu, Tô Lăng liền loại bỏ đội ngũ người chơi còn lại và người đồng đội đi cùng đường kia của thời cảnh ra khỏi cuộc chơi, trở thành đội ngũ người chơi đứng ở cuối cùng trong khu vực này. Sau đó, hắn mang theo 40 quả thánh vật đã thu thập được, tìm được vị kỵ sĩ thánh đình tên là Brun kia, giao 40 quả thánh vật cho đối phương. Đối phương mặc dù bởi vì Roger Samuel, vị thánh đình kỵ sĩ tứ giai kia, còn có cái chết của giáo hoàng, đã không còn tâm trí với chuyện thánh vật, nhưng Tô Lăng đã giao đến trước mặt, hắn tự nhiên cũng liền thuận thế nhận lấy. Chỉ bất quá, đối phương sau khi nhận lấy lại lừa gạt hắn, hứa hẹn một đống phần thưởng, cũng không có bất kỳ hành động thực chất nào. Cũng may Tô Lăng cũng không ôm hy vọng gì về điều này. Trong nháy mắt khi Brun nhận lấy 40 quả thánh vật, trong đáy mắt của Tô Lăng và Trần Toa Toa đều xuất hiện một chuỗi dài thông tin hệ thống nhắc nhở. Keng, hoàn thành nhiệm vụ. Chúc mừng người chơi Tô Lăng hoàn thành thành công nhiệm vụ, hiện tại hệ thống sẽ tiến hành đánh giá cấp bậc biểu hiện của người chơi trong vòng trò chơi này. Xin người chơi chờ đợi trong chốc lát, đánh giá cấp bậc hoàn tất. Nhiệm vụ lượt trò chơi này, người chơi lấy thân phận ông chủ sở sự vụ tư nhân Chris DeFran tiến vào trò chơi. Nhạy bén phát giác được nguy cơ quy tắc thần bí, lập tức mang theo đồng đội rời khỏi thành Onnas, đi đến thành Hamburg. Sau khi đi vào thành Hamburg, người chơi đến sảnh chiêu mộ, lấy danh nghĩa liên minh chiêu mộ, dẫn dắt đội ngũ người chơi do hội trưởng cầm đầu, cũng lợi dụng quy tắc, dần dần loại bỏ. Sau đó, trong khi chờ đợi, nói chuyện với các kỵ sĩ thánh đình của thành Hamburg, rửa sạch hiểm nghi. Tiếp đó đi đến thành Gastins, lấy phương thức giả trang làm dân bản địa của thế giới này, tuyên bố nhiệm vụ cho phép đội ngũ người chơi do Hỏa Nha Trùng Thiên cầm đầu. Cuối cùng lấy phương thức ly gián, khiến cho trong đội hình của đối phương xuất hiện quyết liệt, sau đó khi trong đội đối phương phát sinh tranh chấp, đâm sau lưng loại bỏ đối phương. Nhìn thấu thời cảnh giả trang đội trưởng kỵ sĩ thánh đình, tương kế tự kế, đi theo đối phương lẻn vào Thánh đình Sơn, sau đó bại lộ hành tung của nó, khiến cho đối phương rơi vào vòng vây của các kỵ sĩ thánh đình tam giai, cuối cùng dẫn tới thánh đình kỵ sĩ tứ giai loại bỏ đối phương. Bản thân thì lẻn vào thánh kho của Thánh đình Sơn, trộm lấy thánh vật, đi đến thánh trì tăng cường thuộc tính, cuối cùng lên tới đỉnh núi, đánh giết thánh đình kỵ sĩ tứ giai Roger Samuel đến ngăn cản, đồng thời tiến vào Thánh đình thần điện, tránh né quy tắc thần bí một cách hiệu quả, đoạt được nhất duy khí, thần ngôn diện từ trong tay giáo hoàng đương nhiệm. Độ hoàn thành nhiệm vụ cuối cùng của lượt trò chơi này là 100%. Mô hình nhân vật lượt trò chơi này, người chơi nhiều lần giả trang làm dân bản địa của thế giới này, tuyên bố nhiệm vụ kỳ ngộ và liên minh giả ý. Sau khi thu hoạch được sự tin tưởng của đội ngũ người chơi khác, làm ra chuyện đâm sau lưng, phù hợp với mô hình nhân vật kẻ bội bạc giả nhân giả nghĩa. Đánh giá cấp bậc đóng vai mô hình nhân vật cuối cùng của lượt trò chơi này, hoàn mỹ. Người chơi Tô Lăng lượt trò chơi này cuối cùng đánh giá cấp bậc là cấp S.
Chúc mừng người chơi Tô Lăng trong lượt trò chơi này thu hoạch được đánh giá cấp S, phần thưởng đang được cấp phát. Chúc mừng người chơi Tô Lăng thu hoạch được đánh giá nhiệm vụ cấp S, thu hoạch được siêu duy năng lượng X1. Chúc mừng người chơi Tô Lăng độ hoàn thành nhiệm vụ là 100%, có thể giữ lại 100% thuộc tính thu hoạch được trong phó bản trò chơi. Chúc mừng người chơi Tô Lăng cấp bậc đóng vai mô hình nhân vật đạt tới cấp hoàn mỹ, nhận được thẻ nhân vật kẻ bội bạc giả nhân giả nghĩa. Chúc mừng người chơi Tô Lăng thu hoạch được thắng lợi cuối cùng của nhiệm vụ nhánh, ngẫu nhiên thu hoạch được đạo cụ thẻ X57. Hiện tại người chơi có được duy khí nhất duy khí, thần ngôn diện, xin hỏi có đem duy khí này tiến hành thu hồi phía chính phủ không? Hiện tại duy khí có thể thu hồi 100 điểm vĩ độ. Theo một chuỗi dài thông tin hệ thống này xuất hiện, trong đáy mắt của Tô Lăng và Trần Toa Toa cũng xuất hiện số lượng đếm ngược vọt tới. Khi số lượng đếm ngược vọt tới này về không, ý thức của hai người cũng mãnh liệt bị rút ra khỏi thân thể, một trận cảm giác xuyên qua khiến người ta choáng váng. Sau đó, Tô Lăng trở về trò chơi ban đầu không gian. Vừa về đến nơi, hắn liền nhìn vào giao diện thuộc tính cá nhân. Tổng cộng có 57 người chơi bị loại trong ván chơi này, Tô Lăng muốn xem với 57 lần rút thưởng ngẫu nhiên, hắn sẽ nhận được những loại đạo cụ nào. Giao diện thuộc tính. ID: Tô Lăng. Thuộc tính: lực lượng 20.32, nhanh nhẹn 20.07, thể lực 18.78, trí lực 3. Kỹ năng: sơ cấp tạc đạn chế tạo, đại sư cấp súng ống tri thức, đại sư cấp thuật ngụy trang, đại sư cấp thuật cận chiến, đại sư cấp thương pháp. Đạo cụ: mô hình nhân vật sửa đổi thẻ X1, nhân vật thẻ giả nhân giả nghĩa và nhân vật thẻ cực đạo võ X1, nhân vật thẻ hoàng tử siêu duy có thể nguyên X1, đổi vị thẻ X1, thuần di thẻ X1, vũ khí thẻ dao gọt trái cây 11, vũ khí thẻ dao face 13, vũ khí thẻ phổ thông quần áo 9, vũ khí thẻ áo chống DANX7, vũ khí thẻ gậy DINX9, vũ khí thẻ phổ thông đại Kiems 3, vũ khí thẻ phổ thông áo Jap 2, vũ khí thẻ đen bóng đại Kiems 1, vũ khí thẻ đen bóng áo Jap 1. Võ công: sát bất lưu hành đệ tứ cảnh đăng thiên lâm thần công đệ nhị cảnh cuồng huyết quyền đệ nhất cảnh. Bí kỹ: thiên địa hợp nhất. Duy khí: thần ngôn diện. Vĩ độ điểm: 0. Nhìn cột đạo cụ dày đặc các loại thẻ, Tô Lăng không khỏi nhướng mày. Trong 57 lần rút thưởng, chỉ riêng các loại vũ khí như dao gọt trái cây, dao phay, quần áo thông thường, áo chống đạn, gậy điện đã chiếm hơn 40 lần. Còn lại, những đạo cụ hắn chưa từng thấy qua cũng chỉ có 5 loại. 3 thanh đại kiếm thông thường và 2 bộ khải giáp thông thường của kỵ sĩ thánh đình tam giai trong thế giới thánh đình. Thêm vào đó là đại kiếm đen bóng và khôi giáp đen bóng của Roger Samuel, kỵ sĩ thánh đình tứ giai. Những thứ này, tuy có tốt hơn dao gọt trái cây, nhưng dường như cũng không hơn là bao. Thứ đáng giá duy nhất có lẽ là thuấn di thẻ với công năng khá ổn. Nhưng với 57 lần rút thưởng, chỉ nhận được một tấm thuấn di thẻ, vận may này quả thực có chút kém. Tuy nhiên, Tô Lăng đã sớm nhận ra sự may rủi trong việc thu thập đạo cụ ngẫu nhiên từ nhiệm vụ chuỗi này ngay từ lần hình thức nhiều người đầu tiên, nên hắn không quá thất vọng vì vốn không đặt nhiều kỳ vọng. Thu hoạch lớn nhất từ ván chơi này vẫn là siêu duy năng lượng nhận được từ đánh giá cấp S, cùng với việc tăng cường thuộc tính thân thể và duy khí thần nói mặt. Những thứ khác, Tô Lăng đều coi như niềm vui bất ngờ. Rất nhanh, hắn xem xong một loạt vũ khí thẻ cùng tấm thuấn di thẻ kia. Sau đó, Tô Lăng tập trung vào tấm nhân vật thẻ giả nhân giả nghĩa người. Nhân vật thẻ giả nhân giả nghĩa người, sử dụng thẻ này có thể tăng cường lực tương tác, khiến người khác cảm thấy hiền hòa, trong vô thức nảy sinh tín nhiệm, thời hạn 24 giờ. Không biết tấm nhân vật thẻ này dùng chung với nhân vật thẻ cực đạo võ si thì sẽ có hiệu quả gì. Nhìn tấm thẻ, Tô Lăng không khỏi lấy ra so sánh với nhân vật thẻ cực đạo võ si nhận được từ thế giới trước. Một bên là khí chất thiện nhân, một bên là khí chất ác nhân, không biết hai tấm thẻ dùng chung sẽ tạo ra loại khí chất gì. Đương nhiên, đây cũng chỉ là suy nghĩ thoáng qua. Tác dụng của hai tấm thẻ đều khá ổn, nếu dùng chung mà khí chất thiện nhân và ác nhân trung hòa lẫn nhau thì thật lãng phí. Lắc đầu, Tô Lăng khẽ động ý nghĩ, một lát sau, hắn đến quảng trường trò chơi khu Tây Nam. Quá nhiều vũ khí thẻ vô dụng, giữ lại cũng không có ích gì, hắn định đến đây xử lý một chút, đổi lấy chút tiền. Ngoài ra, sau ván chơi này, dựa trên phản hồi bản thân toàn chi trong đầu, Trần Toa Toa đã nhận được đánh giá cấp D, không còn thích hợp để tiếp tục làm công cụ, xét theo độ khó của trò chơi. Tô Lăng cũng cần tìm kiếm người chơi mới cấp F. Tìm cổ phần, ai muốn thì nhắn. Chơi game này nhiều quá, cảm giác sắp mọc não rồi, mau tới đây anh chàng 1M85, cơ bụng 8 múi để yêu đương não nào. Thu mua đạo cụ công năng giá cao lâu dài, tiền ảo, giao dịch offline đều được, ai có thì gửi thư, mỗi ngày đều đăng nhập xem. Công hội tuyển người, công hội có cao thủ cấp B tọa chấn, muốn được kéo thì nhanh chóng đăng ký, đầy danh ngạch là hết nhé. Quảng trường trò chơi vẫn ồn ào như mọi khi. Tô Lăng vừa đến đã bị các loại âm thanh làm cho ù tai. Bất quá, hắn đã từng bán đạo cụ ở đây nên cũng quen rồi. Đầu tiên, hắn đi dạo một vòng quanh các quầy hàng trên quảng trường, xem có đạo cụ nào tốt không, sau khi không thấy gì, hắn tìm một góc ngồi xuống, mở chế độ bày bán. Đem từng món vũ khí vô dụng lên kệ, đặt quảng cáo xong, hắn vừa chờ khách, vừa mở hệ thống bạn bè. Tinh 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 tinh. Khi Tô Lăng vừa mở hệ thống bạn bè, hàng loạt tin nhắn xin kết bạn lập tức hiện lên. Người chơi hội trưởng xin thêm bạn,
bạn có đồng ý không? Người chơi lão Lưu xin thêm bạn có đồng ý không? Người chơi Hỏa Nha Trùng Thiên xin thêm bạn có đồng ý không? Người chơi Đại Hắc Oa xin thêm bạn có đồng ý không? Người chơi Tại Thế Quách Gia xin thêm bạn có đồng ý không? Người chơi Vương Giả trở về xin thêm bạn có đồng ý không? Người chơi Thời Cảnh xin thêm bạn có đồng ý không? Trong số 57 người chơi bị hắn loại ở ván trước, ngoại trừ vài người, hầu như đều xin kết bạn với hắn. Ngoài ra, danh tiếng của hắn trên diễn đàn siêu duy sát cũng bùng nổ, rất nhiều người chơi vào xem bài, có cả tân thủ lẫn cao thủ, đều đến xin kết bạn. Tô Lăng đếm sơ qua, tổng cộng có gần trăm tin nhắn xin kết bạn. Trong những tin nhắn này, hơn phân nửa đều là ân cần thăm hỏi hắn, đáng tiếc đều bị thanh lọc. Mẹ anh mạnh khỏe. Lão già, mẹ anh vạn sự như ý. Cả nhà anh bình an hạnh phúc, chúc anh phát tài. Tất cả những lời ân cần thăm hỏi đều biến thành chúc phúc. Đối với những lời chúc phúc này, Tô Lăng chỉ lướt qua, sau đó đặc biệt chú ý đến vài tin nhắn. Lão Lưu, anh vợ, kết bạn nhé, tôi đã làm theo lời anh, giả gái nói chuyện với em gái anh rồi, bước tiếp theo phải làm gì? Hỏa Nha Trùng Thiên, đại thần, còn nhớ tôi không? Tôi là Tiểu Hỏa Nha bị anh loại ở ván Cửu Long đoạt đích lần trước, thật trùng hợp lần này chúng ta lại gặp, sau đó tôi lại bị anh loại, thêm bạn nhé. Thời Cảnh, tôi là Thời Cảnh, có chút việc muốn bàn với anh, mong anh đồng ý kết bạn. Chú ý ba tin nhắn này cũng không có lý do gì đặc biệt. Với người chơi lão Lưu, là do Tô Lăng thấy thú vị, Hỏa Nha Trùng Thiên thì như lời đối phương nói, hai ván đều gặp, dù sao danh sách bạn bè cũng không có ai, không bằng thêm vào, biết đâu lúc nào đó lại có ích.